Nhiều người cho rằng nước Mỹ được như ngày hôm nay là do nguồn tài nguyên phong phú, thể chế chính trị, kinh tế ổn định, thu hút được nguồn nhân tài trên toàn thế giới. Nhưng chỉ bấy nhiêu đó liệu có giúp một nước Mỹ non trẻ phát triển thần tốc để được như ngày hôm nay hay không? Chúng ta sẽ bắt đầu với chuyến đi thám hiểm đến châu Mỹ của Christopher Columbus vào năm 1492. Trước đó, Mỹ là nơi sinh sống của người Mỹ da đỏ hay còn gọi là người Indian. Họ đã đến Mỹ cách đây ít nhất là 15.000 năm. Người bản địa sống tại nơi mà ngày nay gọi là Hoa Kỳ trước khi những người thực dân châu Âu bắt đầu đến, phần lớn là từ Anh Quốc sau năm 1600. Các thuộc địa này trở nên thịnh vượng và phát triển nhanh chóng, phát triển các hệ thống pháp lý và chính trị tự chủ của chính mình. Nghị viện Anh Quốc bắt đầu áp đặt quyền lực của mình đối với các thuộc địa này bằng cách đặt ra những loại thuế mới, dẫn đến các cuộc xung đột ngày càng nhiều và biến thành cuộc chiến tranh toàn lực của người dân thuộc địa tại đây. Ngày 4 tháng 7 năm 1776, các thuộc địa tuyên bố độc lập khỏi Vương quốc Anh bằng một văn kiện do Thomas Jefferson viết ra và trở thành Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ. Như vậy, sau vài trăm ngàn năm là nơi cư ngụ của những tộc người bản địa và sau này là dân nhập cư từ châu Âu, một đất nước Mỹ chính thức được hình thành vào năm 1776. Một nhà nước rất là non trẻ so với những cường quốc khác như là Anh, Pháp, Đức, Trung Quốc. Năm 1783, tướng George Washington, lãnh đạo quân nổi dậy của 13 thuộc địa, tạo phản thực dân Anh và buộc Anh phải ký Hiệp định Paris, rút quân ra khỏi 13 thuộc địa. George Washington và các chiến hữu sau đó đã tuyên bố 13 thuộc địa độc lập, ly khai khỏi nước Anh và thành lập Liên bang Hoa Kỳ. Từ đó 13 thuộc địa trở thành 13 tiểu bang nằm trong Liên bang Mỹ. Và từ 13 tiểu bang nguyên thủy này, Mỹ đã bành trướng lãnh thổ lên thành một đất nước rộng lớn với 50 bang và nhiều vùng lãnh thổ phụ thuộc. Vậy nguyên nhân do đâu mà nước Mỹ có thể trỗi dậy một cách nhanh chóng, trở thành cường quốc dẫn đầu thế giới về nhiều mặt? Nguyên nhân đầu tiên đó là về vị thế địa lý. Hoàn cảnh địa lý được thiên nhiên ưu đãi là một nhân tố rất là quan trọng khiến nước Mỹ có thể trỗi dậy một cách ít tốn kém nhất. Hầu như ai đến Mỹ lần đầu đều cảm thấy choáng ngợp trước điều kiện thiên nhiên của nước này. Nước Mỹ ở giữa hai đại dương lớn nhất thế giới là Thái Bình Dương và Đại Tây Dương. Lãnh thổ của Mỹ rộng hơn 9,3 triệu km2. Có những con sông dài dọc ngang đất nước. Những cánh rừng tùm khiến cho nơi này trở nên an toàn trước sự dòm ngó của các đế quốc. Ngoài ra, nước Mỹ còn chiếm thêm nhiều địa lợi như những đồng bằng màu mỡ, đồng cỏ thảo nguyên bao la, các hồ nước phân bổ khắp nơi, khoáng sản thì dồi dào và tài nguyên biển giàu có ẩn giấu trong hai đại dương. Lenin đã từng nói, nước Mỹ ở vào địa vị an toàn nhất, xét về điều kiện địa lý. Và trong 120 năm từ cuộc chiến tranh chống Anh cho tới khi xảy ra vụ Trân Châu Cảng, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nước Mỹ hầu như chưa bị sứt mẻ. Chỉ sau khi xuất hiện các loại vũ khí sát thương quy mô lớn như vũ khí hạt nhân thì khoảng cách an toàn của nước Mỹ mới bị mất đi. Đó là lý do Mỹ rất là nhạy cảm đối với các vấn đề về vũ khí hạt nhân. Khủng hoảng tên lửa Cuba năm 1962 và vấn đề Triều Tiên ngày nay là một ví dụ. Nguyên nhân thứ hai đó là nhờ vào chiến lược thời chiến rất là khôn ngoan. So với những nước lớn khác thì quá trình trỗi dậy của Mỹ có thời gian trong trạng thái chiến tranh ngắn nhất, có nghĩa là thời gian xây dựng hòa bình lâu nhất. Điều này tương phản rõ rệt với Anh Quốc. Trong 75 năm thời gian từ năm 1688 cho tới năm 1763, đế quốc Anh có gần như một nửa thời gian tham gia vào những cuộc chiến lớn nhỏ, còn nước Mỹ giành được môi trường phát triển hòa bình lâu dài trong quá trình trỗi dậy của họ. Sở dĩ được như vậy một mặt là do nước Mỹ có hoàn cảnh địa lý độc đáo, khiến họ có được sự đảm bảo an toàn. Mặt khác là do từ sau ngày lập quốc, nước Mỹ thi hành chính sách ngoại giao theo chủ nghĩa biệt lập, tức là không can dự vào những công việc của các nước châu Âu. Nhờ thế, khi nội bộ các nước châu Âu xảy ra đấu tranh giai cấp và tranh giành thuộc địa một cách long trời lở đất, khi giữa các cường quốc châu Âu xảy ra những cuộc tranh giành đẫm máu thì nước Mỹ lại có thể tập trung công sức tiến về tương lai. Và sự tương phản ấy giữa Mỹ với châu Âu đã dự báo cho một châu Âu suy tàn và một nước Mỹ trỗi dậy. Ngay từ năm 1941, khi Hitler tấn công Liên Xô, Tổng thống Truman ngày ấy còn là thượng nghị sĩ bang Missouri đã nói nước Mỹ nên áp dụng chính sách đứng giữa Liên Xô và Đức. Đó là nếu thấy Đức đang thắng trong cuộc chiến này thì ta nên ủng hộ Nga. Khi Nga giành được thắng lợi thì ta nên giúp Đức. Dùng phương pháp này, Mỹ có thể khiến Đức và Nga tàn sát lẫn nhau hết mức có thể. Nếu xét về kết quả cuối cùng và ý nghĩa lâu dài thì hai cuộc thế chiến trong thế kỷ 20 thực ra chỉ phục vụ cho nước Mỹ mà thôi. Nhìn bên ngoài thì hai cuộc đại chiến thế giới ấy là hai lần nước Đức thách thức địa vị bá chủ thế giới, là hai lần nước Anh tiến hành cuộc chiến bảo vệ địa vị bá chủ của mình. Thế nhưng trên thực tế đó là sự chuyển đổi vị thế giữa Anh và Mỹ.
Thắng lợi của hai cuộc đại chiến ấy là thắng lợi của Anh quốc, song đó lại là thắng lợi đổi lấy sự suy tàn của mình. Trai cò cắn nhau, ngư ông đắc lợi, Mỹ chính là ngư ông. Ngư ông đó lại còn rất có đầu óc kinh doanh khi thu được hơn 114 tỷ đô la trong chiến tranh nhờ nền sản xuất vũ khí rất là phát triển của mình. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy nhấn like, subscribe để theo dõi những video sắp tới nhé.